Hello, have you seen? Hôm nay nhân một ngày rảnh rỗi nên mình sẽ quyết định lại vào bếp để trổ tài nấu nướng vì đã quá lâu rồi mình không động vào bếp núc. Nhưng mà hôm nay mình sẽ không nấu rồi, mình sẽ tự ăn, tự react món một mình nữa mà mình sẽ nấu cho một người đặc biệt. Nhưng mà món này sẽ là đơn giản thôi. Hôm nay sẽ nấu một cái bữa sáng, đó chính là bánh sandwich. Ok, đầu tiên thì mình sẽ nướng hai cái miếng bánh mì này lên. Đó. Nguyên liệu của chúng ta sẽ gồm có xà lách này, cà chua này, cắt cà chua nữa, dăm bông và phô mai. Sẽ cắt lát cà chua. Thực sự đây là một món ăn vô cùng là dễ dàng mà mình nghĩ bạn nào cũng có thể vào bếp nấu được với những nguyên liệu vô cùng là đơn giản nhưng mà ăn thì sẽ rất là ngon. Và bây giờ trong lúc đợi bánh mì thì mình sẽ ốp la quả trứng. Mình đã lấy bánh ra, bánh thực ra nó hơi màu xém xém một tí. Thì tại sao nó cứ đen thế nhở? Thôi mình lại nướng hai cái khác rồi, eo ơi sắp hết gói rồi ý. Thế rồi. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ vẫn rất ngon thôi. Tiếp theo sẽ là một miếng xà lách, hai miếng cà chua, một miếng phô mai đi. Ui giời ơi. Chắc là phô mai đứt một chút thì các bạn cũng không giận đâu ha. Đấy, mình đứt liếm một chút chắc không sao. Trứng nè. Rồi, siêu ngon luôn, ăn một phát là nhớ cả đời. Lý do mà mình chọn cái món này để làm là đầu tiên là nó rất là nhanh, nó không quá tốn thời gian, mà ăn sáng thì nó cũng rất là tiện nữa. Và bạn ấy cũng rất là thích món này. Đó. Thế mình để mà nó vỡ quả trứng ra không ta? Chắc là không sao đâu. Đó. Rất là ngon luôn. Bây giờ mình sẽ cho vào một chiếc hộp xinh xắn để có thể mang ra trao tận tay cho người ấy. Rất là nóng thổi. Đó. Xong. Và chuẩn bị mọi thứ đã xong. Bây giờ mình sẽ đặt xe qua nhà người ấy. Đó. Sẽ vào app Gojek nè, vào phần Go Ride. Ok. Nhập địa chỉ và đặt xe. Ôi, chỉ 12 phút mà đã đặt được tài xế rồi các bạn ơi. Mà bình thường mình đi từ đây sang nhà người ấy mất khoảng tầm 13.000, mà hôm nay được tầm giá chỉ còn mỗi 7.000 nữa thôi chứ. Quá là rẻ, đi lại còn thanh toán online, không cần phải trả tiền mặt luôn. Bây giờ thì mình sẽ rửa tay, đeo khẩu trang, tuân thủ quy tắc 5K trước khi lên xe. Rửa tay sạch sẽ. Và cuối cùng là đeo khẩu trang. Đã xong, bây giờ thì lên đường thôi. Đã thấy tài xế rồi. Anh ơi. Đây, cắt cho em hộp này với nhá. Đó. Đi thôi. Để giữ cho cái bữa ăn của mình luôn được nóng hổi nên là mình đã quyết định book GoRide thay vì đi xe hơi để cho di chuyển nó nhanh chóng và tiện lợi hơn. Đã đến nơi rồi. Thank you. Đó, di chuyển vô cùng nhanh chóng tiện lợi và là còn tiết kiệm chi phí nữa, nên là bạn nào mà có việc gì cần di chuyển thì cứ gọi Gojek nhá. Và bây giờ sẽ đến với phần quan trọng nhất, đó chính là đưa món ăn này trao tận tay cho người bí mật. A few moments later. Đến nhà người ấy rồi, để xem người ấy là ai nhá. Đây, đồ ăn sáng mình làm cả tiếng đồng hồ tặng bạn nhá.
ăn uống cho cẩn thận vào. Ôi, chuyện gì xảy ra thế này? Ngon thế nhở, may thế, ôi đang đói. Thôi và ăn luôn nhở? Và ăn luôn nhá. Ăn nhá. Ừ, ăn nào. Ăn nhá.